Ukraine đưa thêm quân chi viện cản phá đòn đánh dồn dập của Nga ở Soledar. Trong khi đó, Nga tuyên bố giải phóng ngôi làng gần Bakhmut, loại bỏ 25 chiến binh Ukraine. Nga cảnh báo Ukraine có thể vượt sông Dnipro bất ngờ phản công. Giữa lúc ấy, NATO không loại trừ khả năng cung cấp xe tăng hạng nặng cho Ukraine. Ở diễn biến khác, lãnh đạo Pháp giật đến thăm nhà thờ Đức Bà khi hai đồng minh thắt chặt quan hệ. Đức triệu tập đại sứ Iran sau vụ hành quyết người biểu tình. Thái Lan thu hồi yêu cầu trình giấy chứng nhận vaccine COVID-19 khi nhập cảnh. Ngành y tế Trung Quốc cảnh báo ca nhiễm tăng mạnh ở thành phố nhỏ và vùng nông thôn. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Mến chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Theo Reuters, giới chức Ukraine ngày 8 tháng 1 năm 2023 cho biết, lực lượng nước này đang củng cố phòng thủ ở vùng Donbass, liên tục đẩy lùi các đòn tấn công dồn dập của quân Nga và chiến binh công ty quân sự tư nhân Wagner ở các đô thị miền Đông. Ukraine cho biết đã đưa quân chi viện đến Soledar, một thị trấn nhỏ ở gần khu vực Bakhmut. Trong một tuyên bố mới đây, quân đội Ukraine thừa nhận tình thế vô cùng khó khăn, thông báo viết: kẻ địch đang nỗ lực tuyệt vọng để đột kích thị trấn Soledar từ nhiều hướng khác nhau. Các đơn vị thiện chiến nhất của nhóm Wagner đã được tung ra ở đây. Trước đó, vào tối Chủ nhật, Tổng thống Ukraine Zelensky cho biết quân đội của đất nước ông vẫn giữ được phòng tuyến ở Bakhmut và Soledar mặc dù đối phương khai hỏa dữ dội. Các binh sĩ của chúng ta kiên cường kháng cự đà tiến công của Nga, ông Zelensky nói. Ông Serhiy Cherivady, phát ngôn viên của cánh quân miền Nam Ukraine cho biết, các trận đánh diễn ra vô cùng tàn khốc ở Soledar, ước tính có hơn 100 đạn pháo trút xuống hàng ngày. Binh sĩ Ukraine ở Soledar đã được chi viện và nhận thêm vũ khí bổ sung, chắc chắn tình thế sẽ được cải thiện. Theo truyền thông phương Tây, Nga và Liên quân suốt 5 tháng ròng rã đã không ngừng tấn công mạnh vào Bakhmut, Soledar và các khu vực xung quanh, bất chấp tổn thất nặng nề. Đáng nói là Ukraine đã củng cố vững chắc nhiều phòng tuyến xung quanh Bakhmut, sẵn sàng rút quân về nếu cần thiết. Vì vậy, nhiều chuyên gia phương Tây cho rằng nếu quân đội Moscow kiểm soát được Bakhmut, họ cũng phải trả một cái giá rất đắt. Dù vậy, ông Yevgeny Prigozhin, người sáng lập công ty quân sự tư nhân Wagner, ngày 7 tháng 1 đặt ra mục tiêu phải kiểm soát Bakhmut bằng mọi giá. Ông nói, quả ngọt lớn nhất chính là hệ thống hầm mỏ ở các thành phố Soledar và Bakhmut. Chúng thực ra là một mạng lưới của các thành phố dưới lòng đất. Chúng không chỉ là nơi trữ quân ở độ sâu từ 80 đến 100 mét, mà còn đủ điều kiện để xe tăng và phương tiện chiến đấu bộ binh có thể di chuyển. Theo Reuters, bình luận của ông Prigozhin đề cập tới các mỏ muối và những hầm mỏ khổng lồ khác ở miền đông Ukraine, chứa đựng hệ thống đường hầm hơn 160 km với các căn phòng rộng dưới lòng đất. Một quan chức Nhà Trắng ngày 5 tháng 1 cho biết, Washington nhận định ông Prigozhin thực ra muốn kiểm soát các mỏ muối và thạch cao ở vùng Donbass vì lý do thương mại. Ngoài ra, theo Reuters, ông Prigozhin sẽ có được vị thế tốt hơn ở Moscow nếu như chiến binh Wagner cùng với binh sĩ Nga kiểm soát được Bakhmut. Ông Trùm Wagner gần đây phát biểu khích lệ các chiến binh về những tiến bộ mà Nga đã đạt được ở Bakhmut. Ông cũng cho rằng thành phố này là trung tâm hậu cần cực kỳ quan trọng, có thể xây dựng các pháo đài phòng thủ đặc biệt. Tuyên bố của các bên về tình hình giao tranh hiện chưa thể kiểm chứng. TASS đưa tin, chỉ huy quân sự của Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng cho biết, lực lượng Nga đã giải phóng làng Bakhmutskoye nằm rất gần thị trấn Soledar và thành phố Bakhmut và cách thành phố thủ đô Donetsk khoảng hơn 80 km. Ngoài ra, Felikai ở Donetsk ngày 9 tháng 1 năm 2023 thông báo, trong vòng 24 giờ, liên quân của Nga đã tiêu diệt 25 chiến binh của Kiev, phá hủy 9 xe bọc thép và phương tiện cơ giới. Đồng thời, các quan chức thân Nga cáo buộc quân đội Ukraine đã pháo kích 9 khu vực đông dân cư thuộc Donetsk, khiến cho 2 người thiệt mạng và 1 người khác bị thương trong ngày 8 tháng 1. Các báo cáo nói trên chưa thể kiểm chứng. Quan chức Ukraine ở tỉnh Đông Bắc Kharkiv ngày 9 tháng 1 năm 2023 cáo buộc Nga đã tập kích vào khu chợ ở làng Sechenkov, khiến cho một cụ bà 60 tuổi thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Phó chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Kirilo Tymoshenko, đăng lên Telegram đoạn phim cho thấy các tòa nhà bị phá, gạch vụn nằm tứ tung, các mảnh vỡ bị đốt cháy và một miệng hố lớn khổng lồ xuất hiện trên mặt đất ở làng Sechenkov. Tỉnh trưởng Kharkiv
Ông Oleg Siniherbov cho biết tất cả các nạn nhân bị thương đã được đưa tới bệnh viện. Nhân viên cứu hộ đang tiếp tục dọn dẹp mảnh vỡ. Reuters chưa thể xác thực đoạn phim và nội dung các báo cáo nói trên. Hãng tin Suspeny của Ukraine dẫn lời quan chức địa phương nói rằng ít nhất là 3 gian hàng của chợ bị tàn phá trong vụ tập kích. Nhưng do thứ Hai ngày 9 tháng 1 không phải là ngày họp chợ, nên mức độ thiệt hại về người có thể đã giảm xuống. Phía Nga chưa đưa ra bình luận. Moscow tuyên bố chỉ tấn công mục tiêu quân sự và năng lượng trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Mực nước sông Dnipro giảm mạnh có thể tạo thời cơ cho quân Ukraine băng qua sông, tấn công vào phòng tuyến của Nga ở tỉnh miền nam Zaporizhia. Đó là cảnh báo của quan chức thân Moscow Vladimir Rogov nói trên đài truyền hình Soloviev Live vào hôm 9 tháng 1. Ông lưu ý, ở góc độ của Ukraine, quân địch đang có nhiều lựa chọn về vị trí tấn công dọc theo sông Dnipro. Không chỉ có nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia mà các khu vực khác cũng đang gặp nguy hiểm. Kẻ địch có thể cố gắng đột kích vào bất kỳ đâu. Tôi không khẳng định điều đó sẽ xảy ra, nhưng chúng ta cần phải chuẩn bị để đề phòng. Ông Rogov gần đây, sông Dnipro có dấu hiệu sắp đóng băng cứng khi nhiệt độ giảm sâu xuống nhiều ngày. Đồng thời mực nước cũng giảm xuống, dòng chảy khá chậm, tất cả tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc hành động vượt sông Dnipro. Tuy nhiên, ông Rogov nói, không muốn suy đoán vội vàng về hành động của chế độ Kiev. Dù vậy, ông tố cáo Ukraine đã can thiệp vào hoạt động của các đập thủy điện ven sông, khiến cho dòng chảy của sông Dnipro chịu tác động không nhỏ. Giữa lúc ấy, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết trong một cuộc phỏng vấn được đăng tải ngày 9 tháng 1 năm 2023 rằng Liên minh quân sự có khả năng sẽ cung cấp xe tăng hạng nặng cho Ukraine. Chúng tôi không loại trừ khả năng đó, nhưng tôi không thể hứa bất cứ điều gì. Ông Stoltenberg trả lời khi được hỏi về khả năng cung cấp xe tăng Abrams và Leopard tới Ukraine. Theo Tổng thư ký NATO, cuộc xung đột ở Ukraine có thể kéo dài và việc gia tăng vận chuyển vũ khí là con đường dẫn đến hòa bình cho người dân Ukraine. Nhiều khả năng cuộc chiến này sẽ kết thúc trên bàn đàm phán. Những gì Ukraine đạt được sẽ phụ thuộc vào sự cân bằng lực lượng trên mặt đất. Nếu chúng ta muốn Ukraine duy trì độc lập, thì chúng ta phải tiếp tục cung cấp vũ khí cho nước này. Hãng thông tấn TASS dẫn lời ông Stoltenberg tuyên bố. Tổng thư ký cũng lưu ý rằng NATO đã vận chuyển nhiều vũ khí cho Ukraine hơn mức người ta có thể tưởng tượng. Ông nói thêm, Kiev cũng sẽ sớm nhận được các hệ thống phòng không tên lửa Patriot do Mỹ sản xuất. Thủ tướng Đức Olaf Scholz ngày 9 tháng 1 năm 2023 cho biết, ông vẫn tin rằng nước này cần phải phối hợp với các đồng minh trong việc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Tuần trước, Đức tuyên bố sẽ cung cấp cho Kiev xe chiến đấu bộ binh Marder để giúp đẩy lùi lực lượng Nga. Thông báo được đưa ra cùng ngày khi Mỹ cam kết sẽ gửi xe chiến đấu Bradley cho quốc gia Đông Âu. Đức sẽ không đi một mình, Đức sẽ luôn đoàn kết với bạn bè và đồng minh. Bất cứ điều gì khác sẽ là vô trách nhiệm trong hoàn cảnh như vậy. Reuters trích lời Thủ tướng Đức cho hay, Kiev cũng đã yêu cầu được cung cấp các phương tiện hạng nặng hơn như Leopard. Nếu điều này xảy ra, đây sẽ là bước tiến đáng kể trong sự hỗ trợ của phương Tây đối với Ukraine. Theo Reuters, Đức đã trở thành một trong những quốc gia đi đầu trong việc hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng Thủ tướng Đức và Đảng Dân Chủ Xã hội SPD cầm quyền không phản ứng kịp thời, phải chờ đợi các đồng minh hành động trước thay vì đảm nhận trách nhiệm với tư cách là cường quốc phương Tây gần Ukraine nhất. Bộ trưởng Kinh tế Robert Habeck nói với đài truyền hình ARD rằng nước này không thể loại trừ việc cung cấp xe tăng Leopard để hỗ trợ Ukraine. Đài Sky News ngày 9 tháng 1 dẫn các nguồn tin giấu tên tuyên bố Anh Quốc đang xem xét cung cấp cho Kiev xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger 2. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron ngày 9 tháng 1 năm 2023 đã đưa Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đến thăm công trường xây dựng nhà thờ Đức Bà, khi ông tìm cách thúc đẩy quan hệ song phương trước khi Tokyo đảm nhận chức Chủ tịch G7. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida ngày 9 tháng 1 đã bắt đầu chuyến công du tới các đối tác phương Tây, gặp gỡ nhiều nhà lãnh đạo các nước. Các cuộc thảo luận dự kiến sẽ liên quan nhiều chủ đề, từ an ninh kinh tế đến xung đột ở Ukraine và căng thẳng gia tăng tới Trung Quốc Triều Tiên. Trong khi đó, Pháp đã tìm cách phát triển sự hiện diện của mình ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và rất muốn tăng cường quan hệ kinh tế với Nhật Bản. Paris cũng muốn nhấn mạnh khả năng đóng góp vào vai trò lớn hơn trong ngành công nghiệp quốc phòng của Nhật Bản. Theo Reuters, các cuộc đàm phán giữa hai nhà lãnh đạo cũng sẽ bao gồm các mối quan tâm chung của hai nước về đạo luật giảm lạm phát của Mỹ, liên minh giữa các nhà sản xuất ô tô và cách mở rộng hỗ trợ kinh doanh và quân sự cho Ukraine. Thủ tướng Kishida là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên đến thăm nhà thờ Đức Bà kể từ khi quá trình tái thiết bắt đầu vào năm 2019. Địa điểm này dự kiến sẽ mở cửa vào năm 2024. Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock cho biết
Bà đã ra lệnh triệu tập đại sứ Iran một lần nữa vào ngày 9 tháng 1 năm 2023, nhằm bày tỏ sự bất bình về vụ hành quyết người biểu tình của Iran. Trong một cuộc họp báo ở Berlin, bà Baerbock đã lên án Tehran, nói rằng sự đàn áp bức đối với người dân của chính phủ Iran sẽ hứng chịu hậu quả. Iran đã treo cổ hai thanh niên ở độ tuổi 20 hôm 7 tháng 1 năm 2023 vì cáo buộc giết một thành viên của lực lượng bán quân sự Iran. Các vụ hành quyết mới nhất nâng tổng số người biểu tình bị xử tử lên 4 người sau khi làn sóng biểu tình bùng nổ ở quốc gia Hồi giáo. Tổ chức Ân xá quốc tế hồi tháng trước cho biết, chính quyền Iran cũng đang tìm kiếm án tử hình cho ít nhất là 26 người khác. Theo tổ chức, những người đối mặt với án tử hình không thể có quyền bào chữa đầy đủ và được tiếp cận với luật sư mà họ lựa chọn. Các nhóm nhân quyền tuyên bố các bị cáo phải dựa vào luật sư do nhà nước chỉ định. Làn sóng biểu tình đã lan rộng khắp Iran sau cái chết của Mahsa Amini, một phụ nữ 22 tuổi người Kurd, bị cảnh sát đạo Đức bắt giữ vì được cho là đội khăn trùm đầu không phù hợp vào năm ngoái. Giới chức Iran cho biết cuộc điều tra của họ cho thấy Amini chết do vấn đề sức khỏe, nhưng gia đình nạn nhân cho rằng cô đã bị đánh đập. Tổng thống Mexico, ông Andrés Manuel López Obrador ngày 9 tháng 1 năm 2023 đã lặp lại lời lên án của những người đồng cấp Mỹ và Canada về cuộc biểu tình bạo loạn ở thủ đô Brazil. Tổng thống Mexico đang tiếp đón Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Canada Justin Trudeau đến dự hội nghị thượng đỉnh Bắc Mỹ. Ông nhắc lại sự ủng hộ của ông đối với Tổng thống Brazil, Luiz Inácio da Silva, và bác bỏ điều mà ông cho là hành động phản dân chủ ở Brazil. Hội nghị thượng đỉnh bắt đầu từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 11 tháng 1. Đây là hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa ba nhà lãnh đạo kể từ cuối năm 2021. Các cuộc đàm phán ba bên sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 1. Giới chức Thái Lan ngày 9 tháng 1 bãi bỏ một chính sách mới thông báo vào cuối tuần, yêu cầu du khách phải chứng minh đã tiêm vaccine ngừa COVID-19. Bộ trưởng Y tế Thái Lan Anutin Charnvirakul cho biết, quyết định mới nhất của nước này dựa trên sự đánh giá rằng mức độ miễn dịch ở Trung Quốc và toàn cầu đã đủ để ngăn chặn đợt tái bùng phát mạnh COVID-19. Bộ trưởng nói thêm, yêu cầu hành khách đến Thái Lan phải chứng minh đã tiêm vaccine sẽ gây nên bất tiện. Một ủy ban các chuyên gia y tế Thái Lan cũng nhất trí rằng biện pháp này là không cần thiết vì một lượng vaccine khổng lồ đã được phân phối và tiêm chủng trên toàn cầu. Bộ trưởng Anutin nói rõ, du khách chưa tiêm vaccine cũng sẽ được phép nhập cảnh tới Thái Lan, không có hạn chế gì. Trước đó, Cục Hàng không Thái Lan ngày 7 tháng 1 thông báo biện pháp hạn chế mới dự kiến có hiệu lực từ ngày 9 tháng 1, trước khi Thái Lan trở lại đón khách từ Trung Quốc, nơi có số ca nhiễm tăng mạnh. Biện pháp nói trên đã bị bãi bỏ khi chưa kịp thực thi. Chuyến bay đầu tiên chở hành khách Trung Quốc tới Thái Lan đã hạ cánh hôm 9 tháng 1. Bộ trưởng Anutin cho biết, Thái Lan dự kiến sẽ đón 3.465 hành khách Trung Quốc đầu tiên đến xứ sở Chùa Vàng trong gần 3 năm vào ngày 9 tháng 1. Là một trong những thỏi nam châm thu hút khách du lịch ở châu Á, Thái Lan đã chứng kiến du khách tăng mạnh trong đợt cao điểm năm 2022 sau khi dỡ bỏ các quy định hạn chế nhập cảnh vào cùng năm. Vào tháng 11, Thái Lan đón kỷ lục 1,75 triệu du khách, cao gấp 4 lần so với tổng lượng khách năm 2021, thời điểm mà các chuyến bay và du lịch nước ngoài bị giới hạn. Bộ trưởng Anutin dự báo Thái Lan có thể đón 7 đến 10 triệu khách Trung Quốc trong năm nay, cao hơn hẳn so với ước tính trước đó là 5 triệu khách. Đây là một tín hiệu tốt cho ngành du lịch Thái Lan, nền kinh tế đang hồi phục nhanh chóng sau khi Thái Lan bị Covid tàn phá trong 3 năm vừa qua, ông Anutin phát biểu. Bộ Du lịch Thái Lan ước tính có 11,5 triệu khách đã tới nước này trong năm ngoái, thấp hơn đáng kể so với gần 40 triệu khách du lịch vào năm 2019, trước khi Covid bùng phát. Một quan chức thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, bà Zhao Yahui, ngày 8 tháng 1 phát biểu trên đài truyền hình nhà nước CCTV, cho rằng số ca nhiễm COVID-19 có thể đạt đỉnh ở các thành phố vừa và nhỏ, cũng như vùng nông thôn trong dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán. Chuyên gia cho rằng đỉnh dịch đã xuất hiện ở các thành phố lớn, sau đó ca nhiễm giảm dần. Tuy nhiên, do hàng trăm triệu người Trung Quốc đang đổ xô trở về quê nghỉ Tết, điều đó có thể sẽ thúc đẩy ca nhiễm tăng nhanh ở các thành phố nhỏ và vùng nông thôn. Bà Zhao cho biết có tới khoảng 80% giường chăm sóc đặc biệt đã kín chỗ ở các bệnh viện tuyến 1 và tuyến 2 của Trung Quốc, tăng nhanh so với mức 54% vào ngày 25 tháng 12 năm ngoái. Chuyên gia cảnh báo dịch vụ y tế của đất nước đang đối mặt với thử thách chưa từng có tiền lệ. Theo Reuters, giới chức y tế Trung Quốc nói trong cuộc họp báo ngày 8 tháng 1, không loại trừ khả năng phải tiến hành các biện pháp COVID-19 khẩn cấp, bao gồm ngừng các sự kiện tập trung đông người không cần thiết và đóng cửa một số tụ điểm giải trí nếu như dịch bùng phát mạnh. Trung Quốc từ ngày 8 tháng 1 năm 2023 đã mở cửa lại tất cả các biên giới và ngừng yêu cầu cách ly đối với mọi hành khách nhập cảnh. Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định tình hình dịch trong tầm kiểm soát, kêu gọi các nước không áp đặt các biện pháp hạn chế phản khoa học và đặc biệt là phân biệt đối xử với người Trung Quốc.
Theo Reuters, ngày 9 tháng 1 năm 2023, Trung Quốc cho biết tổng số hành khách di chuyển bằng đường bộ, đường sắt, đường thủy và đường hàng không trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới dự kiến sẽ đạt 2,1 tỷ lượt trong năm nay, tăng gấp đôi so với mức 1,05 tỷ lượt của năm ngoái trong cùng kỳ. Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc Su Jianguang nói với các phóng viên, cơn sốt du lịch Tết Nguyên đán năm nay sẽ phức tạp và thách thức nhất trong những năm gần đây khi đỉnh điểm của lưu lượng khách và đỉnh điểm của đại dịch xảy ra cùng lúc. Các chuyến bay chở khách trong 40 ngày mùa nghỉ lễ bắt đầu từ ngày 7 tháng 1 đạt trung bình khoảng 11.000 lượt mỗi ngày. Con số này bằng khoảng 73% so với mức trước Covid-19 vào năm 2019. Xin được chuyển sang phần tin trong nước đáng chú ý. Thưa quý vị, chiều ngày 9 tháng 1 tại trụ sở Trung ương Đảng đã diễn ra buổi gặp mặt giữa trưởng ban Kinh tế Trung ương và đoàn công tác của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Theo đó, trưởng ban Kinh tế Trung ương đánh giá cao việc IMF thường xuyên có những báo cáo chất lượng. Bên cạnh đó là thông báo về tình hình kinh tế vĩ mô của Việt Nam trong giai đoạn 2019-2022, từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm quý báu trong điều hành kinh tế. Mặt khác, IMF khen ngợi Việt Nam đã điều hành nền kinh tế tăng trưởng cao, kiểm soát tốt lạm phát dù bối cảnh thế giới còn nhiều bất ổn. Ngoài ra, IMF cũng đánh giá cao chủ trương, chính sách trong ổn định kinh tế vĩ mô, đổi mới mô hình tăng trưởng, thích ứng với biến đổi khí hậu, đồng thời khẳng định sẽ luôn đồng hành cùng với Việt Nam trong quá trình phục hồi sau đại dịch Covid-19 và phát triển. Vừa qua, Cục Đường bộ Việt Nam cho biết sẽ tạm dừng thu phí đối với dự án BOT mở rộng quốc lộ 51 từ 7 giờ ngày 13 tháng 1 tới đây. Lý giải về quyết định này, Cục Đường bộ Việt Nam cho hay trong quá trình thực hiện dự án, một số nội dung dự kiến quy định tại hợp đồng dự án đã thay đổi như chi phí đầu tư quyết toán, lãi suất tiền vay, mức thu, số thu, lưu lượng phân lưu, v.v. Do đó, các bên phải đàm phán các nội dung vướng mắc phát sinh và điều chỉnh thời gian thu phí tạo lợi nhuận theo quy định tại hợp đồng dự án. Theo đó, sau đàm phán, cơ quan này đã được Bộ Giao thông Vận tải giao cho quyết định việc tạm dừng thu phí dự án theo thẩm quyền. Trong thời gian tạm dừng, Bộ Giao thông Vận tải và Cục Đường bộ Việt Nam sẽ sớm làm việc với chủ đầu tư là Công ty Cổ phần Phát triển Đường cao tốc Biên Hòa - Vũng Tàu (BVEC) và các cơ quan, đơn vị liên quan để giải quyết dứt điểm các nội dung tồn tại của dự án. Mới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức hội nghị công bố quy hoạch tài nguyên nước thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050. Đây cũng là lần đầu tiên Việt Nam có quy hoạch tài nguyên nước quốc gia. Quy hoạch định hướng tổng thể cho 6 vùng phát triển kinh tế xã hội, 13 lưu vực sóng lớn, nhóm lưu vực sóng ven biển và một số đảo trên lãnh thổ Việt Nam. Theo đó, mục tiêu đến năm 2030 là điều hòa, phân phối tài nguyên nước hợp lý giữa các ngành địa phương và các đối tượng khai thác, đảm bảo chiến lược phát triển kinh tế, an sinh xã hội. Đến năm 2025, 100% lưu vực sông lớn phải có quy hoạch tổng hợp lưu vực sông liên tỉnh. Bên cạnh đó cũng góp phần nâng tỷ lệ sử dụng nước sạch sinh hoạt của cư dân đô thị đạt 95 đến 100% và dân số nông thôn đạt 65%. Đồng thời phấn đấu đến năm 2050, nâng chỉ số an ninh nguồn nước quốc gia lên nhóm các quốc gia đảm bảo an ninh nguồn nước hiệu quả trên thế giới. Thưa quý vị, tại cuộc họp báo công bố kết quả kỳ họp bất thường lần thứ 2 Quốc hội khóa 15, Ban công bố đại biểu đã có những lý giải trước việc miễn nhiệm chức danh Phó Thủ tướng đối với các ông Phạm Bình Minh và ông Vũ Đức Đam. Trả lời trước báo chí, đại diện cơ quan này cho hay Quốc hội đã thực hiện miễn nhiệm chức danh Phó Thủ tướng ông Phạm Bình Minh và Vũ Đức Đam trên cơ sở nguyện vọng cá nhân, được các cơ quan thẩm quyền cân nhắc thận trọng, tính toán trên nhiều mặt. Bên cạnh đó, Trung ương Đảng cũng có nghị quyết 32 đồng ý cho thôi giữ chức vụ. Đồng thời, Quốc hội đã phê chuẩn bổ nhiệm Phó Thủ tướng Chính phủ đối với ông Trần Lưu Quang và ông Trần Hồng Hà, đảm bảo đúng quy trình, quy định pháp luật đối với sự thống nhất cao. Trả lời câu hỏi về các ông Phạm Bình Minh và ông Vũ Đức Đam có phải từ chức hay không, Tổng thư ký Quốc hội cho biết, theo nghị quyết của Quốc hội thì miễn nhiệm chứ không phải từ chức. Vừa qua, theo thông tin từ lãnh đạo xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cho biết, chính quyền địa phương đang phối hợp với lực lượng chức năng điều tra vụ án mạng khiến 3 người thương vong. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ sáng ngày 9 tháng 1, Hoàng Văn Phi, sinh năm 1985, trú xã Xuân Giang, huyện Sóc Sơn, đã cầm dao sang nhà bố vợ là ông H, sinh năm 1958, trú xã Đức Hòa. Tại đây, Phi xông vào nhà hành hung ông H cùng con trai và cháu nội 2 tuổi của ông Phi đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó. Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng nên cháu của ông H đã tử vong. Ông H vẫn đang được cấp cứu, còn người con trai thì bị thương nhẹ. Được biết, Phi là cán bộ quản lý trật tự xây dựng Ủy ban Nhân dân xã Bắc Phú, huyện Sóc Sơn. Nguyên nhân của vụ án mạng được ghi là do mâu thuẫn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Một thông tin đáng chú ý về y tế. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện số 5 về tăng cường công tác phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội 2023, đặc biệt ứng phó với biến thể XBB 1.5.
Theo công điện, biến thể XBB có khả năng tránh miễn dịch, lây lan nhanh. Gần đây, biến thể phụ XBB 1.5 đã gây ra các đợt bùng phát dịch mới ở nhiều quốc gia trên thế giới. Để chủ động tăng cường phòng chống dịch, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo trước đó về đảm bảo Tết, chương trình phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời, Bộ Y tế phải giám sát, phát hiện sớm, xử lý ổ dịch kịp thời, không để lây lan, hạn chế trường hợp chuyển bệnh nặng và thúc đẩy công tác tiêm chủng vaccine. Bên cạnh đó, các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch cần bảo đảm an toàn cho du khách và người dân. Ngoài ra, các địa phương ở cửa khẩu phải tăng cường kiểm tra những trường hợp nhập cảnh về từ các khu vực bùng dịch, các nơi xuất hiện những biến thể mới. Theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, lãnh đạo tỉnh vừa có văn bản về việc không tiếp nhận 73.900 liều vaccine AstraZeneca đợt 184. Cụ thể, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam luôn khẳng định vaccine là biện pháp chiến lược quan trọng nhất trong phòng chống dịch COVID-19, nên đã nghiêm túc triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn. Tuy nhiên, do tình hình di biến động dân cư nên có khoảng 100.000 người hiện tại không có mặt trên địa bàn để tiêm mũi tiếp theo. Ngoài ra, Quảng Nam được cấp 73.900 liều vaccine AstraZeneca có hạn sử dụng đến ngày 1 tháng 2 năm 2023, tức chỉ còn hơn 20 ngày để triển khai tiêm hết số vaccine trên. Do đó, việc tổ chức vận động và triển khai tiêm vaccine cho người dân trên địa bàn tỉnh rất khó khả thi và dễ dẫn đến tồn động, gây lãng phí. Vì vậy, tỉnh Quảng Nam xin không tiếp nhận 73.900 liều vaccine AstraZeneca đợt này và sẽ nhận vaccine vào thời điểm tháng 6 năm 2023 theo số lượng đã đăng ký. Mới đây, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi các sở, ban ngành và đơn vị liên quan về việc bố trí bãi đỗ xe tạm thời tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phục vụ cao điểm Tết Quý Mão năm 2023. Theo dự báo của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, lượng hành khách trong đợt cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán 2023 từ ngày 5 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2 năm 2023 sẽ tăng rất cao với khoảng 130.000 người một ngày. Điều này sẽ gây áp lực lớn đối với tình hình giao thông khu vực. Do đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận phương án bố trí bãi đỗ xe tạm trong một tháng cao điểm. Bãi đỗ tạm đặt ở khu đất rộng hơn 3.500 m2 nằm ở góc đường Bạch Đằng, Trường Sơn, Hồng Hà thuộc quận Tân Bình do Cảng vụ Hàng không miền Nam quản lý. Đây là phương án nhằm đảm bảo trật tự hoạt động vận tải, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và giảm ùn tắc giao thông tại Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất. Thưa quý vị, tối ngày 9 tháng 1, hàng trăm tăng ni Phật tử trong và ngoài nước đã tập trung về Tổ đình Từ Hiếu, thành phố Huế, nơi diễn ra lễ tiểu tường giỗ đầu của Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Theo thông tin từ trang web chính thức của làng Mai, lễ tiểu tường của Thiền sư Thích Nhất Hạnh sẽ diễn ra trong 2 ngày 9 và 10 tháng 1, nhằm ngày 18 và 19 tháng Chạp âm lịch tại Tổ đình Từ Hiếu. Buổi lễ bắt đầu trong tiếng thở nhẹ nhẹ của các tăng ni, Phật tử tham dự. Tất cả đều lặng im lắng nghe tiếng chuông chùa vang vọng. Sau khi lễ tưởng niệm trôi qua lặng im, các đệ tử làng Mai, tăng ni Phật tử đã ngồi lại với nhau để chia sẻ về những bài giảng, những kỷ niệm khi được gặp, tu tập cùng thiền sư. Được biết, Thiền sư Thích Nhất Hạnh viên tịch tại Tổ đình Từ Hiếu vào ngày 22 tháng 1 năm 2022, nhằm ngày 20 tháng Chạp âm lịch. Ngài là bậc thầy hướng dẫn tâm linh, có công hoằng pháp rộng rãi và ảnh hưởng trên khắp thế giới. Thưa quý vị, mới đây ứng dụng Palm Air, mạng lưới quan trắc môi trường không khí độc lập duy nhất tại Việt Nam phủ rộng tại 63 tỉnh, thành phố, cho thấy chỉ số chất lượng không khí tại Hà Nội, Thái Nguyên và Hưng Yên ở mức cao nhất trên thang bảng đo chỉ số chất lượng không khí AQI trên 300. Đây là mức chỉ số chất lượng không khí nguy hại. Ngay cả người khỏe mạnh cũng nên ở trong nhà, đóng các cửa ra vào và cửa sổ. Nếu buộc phải ra ngoài, cần đeo khẩu trang đạt chuẩn. Trên cả nước, chất lượng không khí ở mức kém được ghi nhận tại nhiều điểm đo, tập trung chủ yếu ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ. Tại Nam Bộ, các điểm đo ghi nhận chất lượng không khí ở mức kém tập trung chủ yếu ở thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Vũng Tàu và tỉnh Long An. Với chất lượng không khí ở mức kém, những người nhạy cảm sẽ gặp phải các vấn đề về sức khỏe, còn những người bình thường ít ảnh hưởng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.